thử nghiệm này sẽ chứng minh khả năng kiểm soát cân bằng vượt trội của Ranger. Chúng tôi bắt đầu với vận tốc 40 km/h. Hệ thống cân bằng điện tử của Ford giúp kiểm soát để tránh nguy cơ mất lái hay lật xe. Hãy tăng tốc lên nào. Khi bạn cần phanh gấp để tránh chướng ngại vật, hệ thống hỗ trợ lực phanh điện tử sẽ hỗ trợ tăng lực và tốc độ phanh nhanh hơn để giúp chiếc xe phản ứng kịp thời.